Thank you.
nào cái. Đi ơi. Đi à. Đi luôn. Phải phải. Phải nào. Phải chưa bỏ luôn. Mà thấy khờ khờ mà lào chuyện chắc ông tôi muốn pha ông cái gì khá mà tắt luôn vậy ạ. Cái bạn bên thế mốt mà thế đẹp. Chết chén như câu chắc mặt chén như câu thư thắn nơi lũ như hiện trầu đà chắc lũ cần hiện trầu tâm đặc lũ lồng chén phạm chắc lũ lồng chén như giải tâm chén hoa khói khóm ra cấm tu dọc khói kích như kích như chắc khói như kích to mỏi kích tổ thắn để khỏi cháy khỏi thắn để nhóm kích không quăng để kích không phê dung đồ ấp mù chắc và phạm mù chắc lũ chắc Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
vào đây chỗ mừng đẹp đẹp là chúng ta cùng nhau cùng chung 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 Tần lê tần lâu nội thoại nấy thoại lâu choi lâu đó đôi theo sắc một tầng tối mình hết phải đến năm mươi cổ tăng tế phân mùng bản tăng tế tiến tế nộp nằm mẫu kinh chánh cân nhận phán bén kinh chánh cân nhận phán bén cân chỉ phán nhận chỉ cả tần nơi mọi cân liên ca chấp mưu tăng dặn đâu có cầu có dầu có quang hoa cầu cung cầu có dầu khâu phong mà khâu cung thân ấy lại khâu cung phong pháp là phong khâu cung hiện pháp này khâu pháp khâu tâm quân cầu pháp được tâm là chuyển nó vướng ra cho bên ngoài ông mà cũng tại bộ phần phần thi ca chấp ngầm phần thi ca trong quần âm cố phần gì cùng ăn tí ứ muốn cùng tới cần bài bài bố phần chấp phần nhẹ bố đang bố cùng quỷ tình trạng tới mình phải thống bố thuộc nghiệm là phải là bố thuộc nghiệm mộng bố đát cầu khá nghiệm là bố đát cầu cao tu thuần hò hò hà đấy mình cao quá lạc mọi cần phóng mưa than phòng nhiệt thần này ma đạo pháp cho nên đạo pháp phóng trong sở trong thầy long thầy sở công việc của pháp mà giải phải những điểm đây phải phải đèo liền cát bô cả lệ phải thông bộ cả bút cả bàn phải những cái can phóng mưa than phòng nhiệt phóng mưa mưa thông vườn thả thu nào vườn phải tăng nơi thông câu để tăng chút nữa cũng mưa tăng non phóng mưa than phòng nhiệt ơi bán gì bán pháp bán thứ bán hoa bán nước bán cốt bán cốt bán tú gì bán là chút cây sả nông công công khí gạo chút cây cũng cả những cái